11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn, đánh chiếm dinh độc lập. Bộ Tổng tham mưu Ngụy Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện, cờ đỏ xanh vàng phấp phới tung bay trên nóc dinh độc lập, xin tuyên bố đầu hàng vô chiến điều dịch kiện Hồ Chí Minh toàn thắng.